phố núi cao, phố núi đầy sương, phố núi cây xanh, trời thấp thật buồn. Anh khách lạ đi lên đi xuống, may mà có em đời còn dễ thương. Em Pleiku má đỏ môi hồng, ở đây buổi chiều quanh năm mùa đông, nên tóc em ướt và mắt em ướt, nên em mềm như mây chiều trong. Phố núi cao, phố núi trời gần, phố xa không xa nên phố tình thân. Đi dăm phút đã về chốn cũ, một buổi chiều nào lòng bỗng bâng khuâng. Xin cảm ơn thành phố có em, xin cảm ơn một mái tóc mềm mại xa lắc trên đường biên giới. Còn một chút gì để nhớ để trong sương chiều anh thấy đẹp hơn.
một sáng nào nhớ không em, ngày Chúa Nhật, ngày của riêng mình. Thành phố buồn nằm nghe khói tỏ, người lừa thưa chìm dưới sương mù, quỳ bên em trong góc giao đường, tiếng kinh cầu đẹp mong yêu đương. Chúa thương tình sẽ cho mình mãi mãi gần nhau. Rồi từ đó vì cách xa duyên tình thêm nhạt nhòa, rồi từ đó chốn phong ba em làm giàu nhà người, âm thầm anh biết thương rồi, đau buồn em khóc chia vui, anh về góp kỷ niệm tìm người. Thành phố buồn lắm tơ vương, cơn gió chiều lạnh buốt tâm hồn, và con đường ngày xưa lá đổ, giờ không em soi đá u, giờ không em hoang vắng vô phường, tiếng chuông chiều chậm chậm thế hương, tiễn đưa người quên nỗi đau, quên cả tình. Quay phim đó. Rồi đó. Thay bị chụp hành luôn. Thay chụp hành luôn. Bây giờ thay mặc ông đẹp. Giờ đây. Chạy đi ai có kiện đi chưa, đi frog chỗ nào đây. Đây có không đây, có không đây. Hai kia hai. Có không. Đó. Còn nghe chi đó, đây là hoa này, hoa cho đó. Đó. Hoa đang sập lòng vô. Có nhau đi. Thank you.
mốt đây. Nếu nhớ chúng tôi, xin đừng buồn khi vắng. Đừng cô đơn dẫu đêm mùa trăng. Biết bé về. Biết bé à? Biết bé về. Lung linh hoa đăng. Chúng tôi xin gửi gió về những cây nến nhỏ. Ánh sáng dịu soi lòng anh chị tỏ. Chuyện tâm tình thầy bạn Nam Cali. Wow. Hết chưa? Chưa có đêm á. Lửa đêm nay. Nói thầm á. Phía sau á. Nói lửa đây. Lửa buồn trời. Rực sáng cho thang. Ngọc ngà ai mang theo. Xin gửi lại. Ngọc ngà ai mang gửi lại. Để cho mình quý người ta thì có ngọc ngà gửi lại đừng mang về. Lời yêu dấu khắc dùm tiếng hát ngân tới ngàn sao ấm áp vô cùng hết. Mang ai người tri kỷ lại đây cùng ta cạn một hồ trường. Hồ trường, hồ trường ta biết rót về đâu. Rót về phương đông thì nước biển đông chảy xiết sinh cuồng loạn. Còn rót về phương tây thì mưa tây sơn từng trận chữa cha. Còn rót về phương bắc thì ngọn bắc phong vi vút nước chảy cát dương. Còn rót về nam phương, ôi thôi trời nam ngàn dặm thẳm, nón nước một màu sương. Có người quá chén như điên như cuồng, nào ai tỉnh nào ai say, chỉ ta biết lòng ta hay. Chứ nam nhi sự nghiệp ư hồ thị, hà tất thăng sâu với cỏ cây. Lá vàng chắc chao trong chốn yêu thương này, mình đừng ngỡ ngàng vì nay sống chung vui thương yêu. Ta cứ tưởng đừng mong ngày rồi ngày vui nhau trong ấm êm, ta vui nhau trong nghĩa tình thâm. Chị em tôi về nơi xóm nhỏ, giữa đá hoa và cây cỏ, chỉ còn mấy nhánh thược dược tường vi, vậy cô bán cho tôi mấy đồng. Dạ hoa thắm tươi giữa buổi chờ chiều, cứ năm đồng là mười hoa. Vậy xin cô nương hãy chỉ cho tôi chọn giữa đó hoa thật với hoa tươi, như đóa hoa mà biết nói và biết cười, vậy chớ hoa nào nó đẹp hơn. Đó là tùy ông, chứ chị em tôi thật thà đâu hiểu chi hơn là việc bán bùng.